Phùng Thiệu Phong trở lại thầm lặng, còn Triệu Lệ Dĩnh thăng tiến vượt bậc. Sau 5 năm ly hôn, ai đã thành công nhiều hơn? Phùng Thiệu Phong lặng lẽ trở lại mùa phim Tết Nguyên đán, duy trì phong độ ổn định trong năm thứ 3 liên tiếp. Triệu Lệ Dĩnh có bước chuyển mình mạnh mẽ sang phim truyền hình hiện thực, gặt hái được cả giải thưởng và tỷ lệ người xem cao. 5 năm sau khi ly hôn, không cần phải so sánh giữa hai người, sự trở lại thầm lặng và những thành tựu đỉnh cao của họ tự bản thân đã là những dấu ấn đáng chú ý trong cuộc đời họ. Sự trở lại thầm lặng của Phùng Thiệu Phong đối đầu với sự thăng tiến vượt bậc của Triệu Lệ Dĩnh. 5 năm sau khi ly hôn, ai cần được chứng minh nhiều hơn? Tin tức về việc Triệu Lệ Dĩnh tham gia Ngựa Chân Vịt 3 đã gây xôn xao trên mạng. Một số người đào bới lại những thay đổi của anh ấy trong những năm qua, trong khi những người khác lại nhắc đến thành công hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh. Tên của họ lại được nhắc đến cùng nhau, như thể cuộc ly hôn 5 năm trước vẫn chưa kết thúc. Một số người bình luận, lần này, vợ cũ nên thấy chuyện này, trong khi những người khác lại cho rằng, so sánh như thế này thật vô nghĩa. Mọi người dường như luôn thích cân đo các cặp đôi đã ly hôn, xem ai nặng cân hơn. Nhưng cuộc sống là do bạn tự quyết định, còn việc đó chỉ để người khác xem. Lý do đằng sau chuyện này không thể giải thích chỉ bằng vài từ. Sự trở lại thầm lặng của Phùng Thiệu Phong, sự trở lại ổn định của mùa phim Tết Nguyên đán. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong quả thực đã giữ thái độ khá kín đáo trong một thời gian. Anh vẫn tiếp tục đóng phim, chỉ là không phô trương như trước. Trong Pegasus 3, anh vào vai quản lý một đội đua, một vai diễn tương đối nhỏ, nhưng cảnh anh đứng trong khu vực bảo dưỡng trong trailer lại hé lộ điều gì đó đặc biệt. Bộ phim này dự kiến ra mắt vào dịp Tết Nguyên đán, với sự tham gia của Sen Teng và do Han Han đạo diễn, một dàn diễn viên khá ấn tượng. Việc Phùng Thiệu Phong được góp mặt cho thấy ngành công nghiệp điện ảnh vẫn công nhận tài năng của anh. Điều thú vị là đây là năm thứ 3 liên tiếp anh có phim ra mắt vào dịp Tết Nguyên đán. Hai bộ phim trước đó của anh, Sao The Wandering Earth 2 sao và Sao Pegasus 2 đều đạt doanh thu phòng vé khá tốt. Anh ấy dường như ngày càng lựa chọn vai diễn kỹ càng hơn. Anh ấy không cạnh tranh cho các vai chính hay cố gắng chiếm lấy sự chú ý, anh ấy chỉ đóng đúng vai trong đúng phim. Ở tuổi 47, sau nhiều năm trong ngành, anh ấy biết mình nên theo đuổi điều gì và không nên theo đuổi điều gì. Đạo diễn Han Han và anh ấy có thể nói chuyện về taxi suốt 40 phút, điều đó cho thấy họ rất hợp nhau. Đôi khi, diễn xuất chỉ đơn giản là việc có hợp nhau hay không. Phùng Thiệu Phong đã hoạt động trong lĩnh vực diễn xuất khá lâu, từ vai bắt hoàng tử đến vai trò hiện tại là quản lý đội đua. Sự nghiệp của anh ấy không tiến triển quá nhanh, nhưng cũng không hề dừng lại. Khoảng thời gian ly hôn, một số người cho rằng sự nghiệp của anh ấy sẽ đi xuống, nhưng giờ đây dường như anh ấy đang giữ lại rất nhiều năng lượng. Sự nghiệp đỉnh cao của Triệu Lệ Dĩnh, sự mở rộng không ngừng các vai nữ chính của cô. Về phía Triệu Lệ Dĩnh, câu chuyện hoàn toàn khác. Sau khi ly hôn, sự nghiệp diễn xuất của cô đã mở rộng đáng kể, chuyển từ những bộ phim cổ trang ngọt ngào sang những bộ phim hiện thực. Từ Hà Hành Phủ trong Vạn Lý Thiên Đường đến từ Hạ Hiệp trong Gió Hè Nửa Mùa, mỗi nhân vật cô thủ vai đều tràn đầy năng lượng. Cô ấy rất nỗ lực khi diễn xuất. Để vào vai Subansia, cô ấy đã tăng 20 cân. Để hóa thân thành một cán bộ bình dân trong sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ, cô ấy đã đến Long Gang, Chiết Giang để trải nghiệm cuộc sống ở đó và thậm chí còn lấy được chứng chỉ kế toán. Sự tận tâm như vậy rất hiếm trong ngành. Kết quả đã nói lên tất cả. Gió Thổi Qua Nửa Mùa Hè đạt rating 8.2 trên Double và mang về cho cô giải thưởng nữ diễn viên xuất sắc nhất của Fashion. Hạnh Phúc Cho Vạn Gia Đình giành giải thưởng Dự án năm 1, và bộ phim truyền hình mới của cô, Sự Kiện Lớn ở Thị Trấn Nhỏ, ra mắt trên CCTV8, đạt tỷ lệ người xem cao nhất là 3,62%. Những giải thưởng của cô ấy là không thể phủ nhận. Cô ấy đã 2 lần đoạt giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, giải Phi Thiên cho nữ diễn viên xuất sắc và nhiều lần được đề cử giải Mộc Lan. Giới chuyên gia trong ngành gọi cô là nữ hoàng truyền hình Phi Thiên đầu tiên trong số các nữ diễn viên thế hệ sau năm 1985, một danh hiệu mang trọng lượng đáng kể. Triệu Lệ Dĩnh là người có tính cách quyết đoán, xuất thân từ một thị trấn nhỏ, cô hiểu rõ những cơ hội đạt được khó khăn như thế nào. Cô rất nghiêm túc trong công việc nhưng hiếm khi nói về đời tư. Ngay cả 5 năm sau khi ly hôn, cô cũng chưa từng nhắc đến chồng cũ một lần nào trước công chúng. Có người cho rằng tính cách này quá lạnh lùng, trong khi số khác lại thấy đáng ngưỡng mộ. Tầm quan trọng của bà nằm ở chỗ chứng minh rằng giá trị của người phụ nữ không phụ thuộc vào hôn nhân, sức mạnh mới là nền tảng vững chắc nhất. Ngược lại, số lượng tác phẩm của Phùng Thiệu Phong giảm mạnh trong những năm sau khi ly hôn, chỉ còn lại một vài tác phẩm lớn. Năm 2025, anh đóng vai chính trong phim Mặt Trời Mọc. Bộ phim được đề cử vào hạng mục tranh giải chính tại Liên hoan phim Venice. Diễn xuất của anh khá tốt, nhưng phim không gây được tiếng vang lớn. Các phim tiếp theo của anh, như Chim Sẻ Đằng Sau và Mặt Trận, nhận được phản hồi không mấy tích cực khi ra mắt hoặc phát sóng. Anh quyết định giảm tốc độ làm việc và dành nhiều thời gian hơn cho con trai. Anh được chụp ảnh đang bế con đi mua sắm ở siêu thị, nụ cười rạng rỡ trên môi, tận hưởng những khoảnh khắc quý giá bên gia đình. Theo quan điểm của ông,
đây là một nơi tĩnh lặng để một người đàn ông trung niên tìm đến nghỉ ngơi. Tuy nhiên, công chúng lại than thở về sự chuyển dịch từ tuyến đầu sang bị gạt ra ngoài lề. Trong bối cảnh thời đại ngày nay, điều này phản ánh thực tế khắc nghiệt của ngành công nghiệp giải trí. Nếu không có sản phẩm âm nhạc chất lượng đều đặn, vinh quang trong quá khứ sẽ nhanh chóng phai tàn. Năm 2025 sẽ là một năm bước ngoặt. Bộ phim Bí mật của Kiều Yên do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai chính đã thu về hơn 100 triệu nhân dân tệ. Mặc dù điểm đánh giá trên Douban gây nhiều tranh cãi, cô đã hóa thân hoàn toàn vào cuộc sống trong tù, không dùng kem dưỡng da tay trong nhiều tháng để khiến đôi tay trở nên thô ráp và nứt nẻ. Điều này rất phù hợp với vai diễn. Trên phim trường, cô khoác áo quân phục và học thuộc lời thoại từ sáng sớm. Khi đạo diễn đưa cho cô một tách cà phê nóng, cô chỉ đơn giản nói, cảm ơn, tiếp tục đi. Trải nghiệm cá nhân là cách tốt nhất để một diễn viên hòa mình vào vai diễn. Dư luận đã chuyển sang thường xuyên gán cho màn trình diễn đó là diễn xuất chân thành. Ý nghĩa của sự kiện này nằm ở quyết tâm của những người phụ nữ 38 tuổi trong việc vượt qua rào cản về sự nổi tiếng và trở thành những nhân vật quyền lực. Giá trị thương mại của họ cũng tăng vọt, dẫn đến sự gia tăng đáng kể các hợp đồng quảng cáo, bao gồm cả việc trở thành đại sứ trang điểm toàn cầu cho Givenchy. Cùng thời điểm đó, mặc dù Phùng Thiệu Phong gặt hái thành công với The Frontline, đạt rating cao và Pegasus 3, dẫn đầu doanh thu đặt vé trước mùa Tết Nguyên đán, anh lại thường xuyên bị gắn mác chồng cũ. Nguồn lực của anh trong giới thượng lưu giảm sút và anh phải dựa vào các vụ bê bối để duy trì sự xuất hiện trước công chúng. Trong một cuộc phỏng vấn, anh đã nói đùa rằng mình là bạn của nữ diễn viên Shin Chae-hee, giọng điệu nhẹ nhàng nhưng không che giấu được nỗi buồn. Từ góc độ cá nhân, đây là ưu tiên hàng đầu của gia đình. Công chúng đã dần hình dung ông ấy là một người cha giản dị. Ý nghĩa của vấn đề này nằm ở chỗ, dù việc đàn ông dành thời gian cho con cái sau khi ly hôn là điều đáng khen ngợi, nó cũng nhắc nhở rằng ngành công nghiệp giải trí không dung thứ cho những kẻ lười biếng, và cái giá phải trả cho sự cân bằng thường là sự tụt hậu. Những chi tiết cụ thể thường ẩn khuất ở những góc khuất mà không ai để ý đến. Mỗi ngày, Triệu Lệ Dĩnh thức dậy lúc 5 giờ sáng để ăn sáng với con trai, đưa con đến trường, rồi vội vã đến phim trường. Cô ấy kiểm tra tình hình con trai qua cuộc gọi video trong giờ nghỉ quay phim và kể chuyện trước khi đi ngủ cho con bất kể muộn đến đâu. Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang bế con trai đang sốt bên ngoài bệnh viện, nơi chiếc xe đưa đón người giúp việc do Triệu Lệ Dĩnh sắp xếp đã chờ sẵn. Hai người phối hợp nhịp nhàng, như những người bạn đồng hành trong sự phát triển của con cái. Kính hiển vi so sánh của công chúng tại sao các cặp vợ chồng ly hôn luôn bị đặt ở hai thái cực đối lập. Trên mạng, mọi người thường so sánh họ so sánh ai diễn xuất tốt hơn, ai có nhiều giải thưởng hơn và ai có cuộc sống hào nhoáng hơn. Nhưng kiểu so sánh này chẳng có ý nghĩa gì, họ đã đi những con đường khác nhau và có những mục tiêu khác nhau, vậy làm sao có thể so sánh họ được. Phùng Thiệu Phong ưu tiên sự ổn định trong diễn xuất, anh ấy thận trọng trong việc lựa chọn vai diễn, tiến từng bước một, không tham lam cũng không tìm kiếm thành công nhanh chóng. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh luôn phấn đấu để tạo nên những đột phá. Cô ấy tiếp cận mỗi vai diễn một cách tỉ mỉ, tạo dựng chỗ đứng riêng cho mình trong các bộ phim truyền hình hiện thực. Người ngoài thường theo dõi cảnh tượng này với kỳ vọng về một bảng xếp hạng các cặp vợ chồng ly hôn, nhưng cuộc sống không phải là một vở kịch, không có kịch bản, không có quay lại. Phùng Thiệu Phong đã củng cố vị thế của mình trong mùa Tết Nguyên đán, trong khi Triệu Lệ Dĩnh giành được nhiều giải thưởng trong lĩnh vực phim truyền hình. Mỗi người có cách sống riêng và lịch trình riêng, tất cả những sự so sánh này chẳng qua chỉ là ảo tưởng hão huyền của những người ngoài cuộc. Các bên liên quan đã từ lâu bước tiếp trong khi những người ngoài cuộc vẫn mắc kẹt ở cùng một chỗ, tranh cãi xem ai đúng ai sai. Thật thú vị khi suy ngẫm về điều này, con đường do chính mỗi người lựa chọn, từ góc nhìn cá nhân, đây là sự tiếp nối trách nhiệm của cha mẹ. Công chúng nhận xét, ngôi nhà đã bị phá hủy, nhưng phòng của trẻ em vẫn được giữ nguyên. Từ góc nhìn hiện đại, đây là một ví dụ tích cực về các cặp vợ chồng ly hôn, chứng minh rằng tình cảm gia đình có thể vượt qua những đổ vỡ của tình yêu lãng mạn. Đầu năm 2026, bộ phim truyền hình mới của Triệu Lệ Dĩnh, Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, được phát hành và nhanh chóng vượt mốc 100 triệu lượt xem. Cô lựa chọn kịch bản từ các dự án của những đạo diễn hàng đầu và đế chế kinh doanh của cô trải rộng trên nhiều lĩnh vực. Mặc dù Phùng Thiệu Phong có phim mới, nhưng độ nổi tiếng của anh vẫn không thể so sánh với cô. Cư dân mạng bình luận, cô ấy xây dựng đế chế từ đống đổ nát trong khi anh ta vẫn chỉ là một hòn đảo trong giới thượng lưu. 5 năm đã trôi qua, Phùng Thiệu Phong vẫn đang hoạt động trong ngành diễn xuất trong khi Triệu Lệ Dĩnh ngày càng thành công hơn. Cả hai đều đang trên con đường riêng của mình, không ai làm người kia thất vọng và không ai cần phải chứng minh điều gì với người kia. Việc Phùng Thiệu Phong tham gia Pegasus 3 đánh dấu một cột mốc quan trọng khác trong sự nghiệp của anh. Bộ 3 phim Chính trị, Nông nghiệp và Thương gia của Triệu Lệ Dĩnh là một bước đột phá đáng kể trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Hai con đường khác nhau, nhưng đều dẫn đến những thành tựu đáng chú ý riêng. Sự tôn trọng thực sự không nằm ở việc ai giỏi hơn ai, mà là tôn trọng con đường mà mỗi người đã chọn trong cuộc sống.
Ly hôn không phải là dấu chấm hết và thành công trong sự nghiệp không phải là phản ứng trước quá khứ, chúng chỉ đơn giản là một phần của hành trình.